to cục bộ tại miền Trung dự báo sẽ còn tiếp diễn đến thứ Tư tuần sau. Còn miền Bắc từ đêm nay sẽ bước vào đợt rét đậm cuối mùa. Xuống nước ta từ sáng sớm nay, đến lúc này không khí lạnh đã đi qua gần hết các tỉnh thành miền Bắc và đang trên đường di chuyển xuống tới miền Trung. Từ đêm nay, nhiệt độ miền Bắc sẽ giảm xuống mức rét đậm, miền núi thì có nơi rét hại. Rét đậm sẽ còn kéo dài cho đến thứ Ba của tuần tới. Đã là cuối tháng 2 cho nên nhiệt độ Có những lúc tôi tự hỏi liệu có đáng không? Khi ta dốc hết tâm huyết theo đuổi một thứ gì đó, bất chấp tất cả, để rồi khi nhìn lại, ta có hối hận không? Có trách bản thân đã mù quáng, đã ích kỷ, chỉ nghĩ cho chính mình mà không màng đến những điều phía trước. Bố nói tôi đang chạy theo một giấc mơ viển vông, nhưng nếu bỏ lại tất cả, sống một cuộc đời đã được sắp đặt, liệu đó có thật sự là tôi? Liệu một ngày nào đó, khi đã đi quá xa, tôi có ngoảnh lại và nhận ra mình đã đánh mất chính mình hay không? Em ơi, nước cháy ra rồi em ơi. Em nói nên để xin lỗi, nước cháy ra hết rồi. Em không để ý vậy, xin lỗi anh ạ. Cậu cần tớ giúp gì không? Cậu có vẻ thích buổi biểu diễn của chúng tớ lắm nhỉ? Thì tớ cũng thích âm nhạc ấy mà. Thế á? Bọn tớ cũng đang thiếu một hát chính đấy. Cậu rảnh không? Qua cho bọn tớ chơi nhá. Tớ thật sự rất muốn. Wow. Hay không?
Về rồi đây hả Quân? Đi đâu mà giờ mới về? Bố ạ. Dạ con Quân đang đeo cái gì kia? Cái đàn kia là sao? Dạ con Bố đã nói biết bao nhiêu lần rồi. Cứ cứng đầu như thế thì có ích gì? Mà con lấy đâu ra tiền để mua cái thứ này vậy? Dạ con mua bằng tiền làm thêm ạ. Đưa lên cho bố. Bố đã bảo với con là đừng bao giờ tiêu tiền vào những cái thứ vô bổ như thế này. Phải ai theo âm nhạc cũng kiếm ra tiền đâu. Tại sao con không chịu nghe lời bố vậy? Bố nghe con. Con đang làm cái gì vậy? Con xin lỗi ạ. Con xin bố hãy cho con một cơ hội để tham gia cuộc thi. Nếu không được thì Giờ con sẽ không bao giờ bố tự vào âm nhạc nữa. Đến thân mình còn chưa lo được mà còn. Con gì bố? Tại sao con phải cố chấp với những giấc mơ viển vông thế hả Quân? Con nghĩ thứ nhạc nhẽo này có thể nuôi sống con sao? Khi cơm không đủ no, khi tương lai không chắc chắn, con nghĩ mình có thể lo được cho ai? Con tưởng theo đuổi đam mê là dũng cảm mà. Không, đây là ích kỷ. Vì con đang phủi sạch đi tất cả những gì bố đã gây dựng cho con, để con có cuộc sống tốt hơn. Quân à, một ngày nào đó con sẽ nhận ra tự do thật sự không phải là chạy theo đam mê, mà là một cuộc đời không phải nuối tiếc. Dạ vâng ạ. Con xin lỗi. Con xin lỗi bố ạ. Sao hôm qua cậu không đến vậy? Đến cả tin nhắn tới cậu. Chào bác ạ. Bác ơi, Quân có nhà không ạ? Cậu tìm thấy có chuyện gì vậy? Hôm qua cậu không đến stu, bọn tớ đợi mãi. Có chuyện gì đấy? Tớ sẽ từ bỏ âm nhạc. Cậu... Nhưng mà... Tớ đã nói là bố tớ không cho rồi. Cây đàn máy mua của tớ cũng do đó mà gãy. Như thế là đủ lắm rồi. Nhưng đâu có nghĩa là cậu phải từ bỏ. Chúng ta còn có cuộc thi sắp tới còn phải luyện tập. Không phải lúc nào mình cũng có được cơ hội về âm nhạc. Vậy nên hãy cùng với chúng tớ tham gia. Tớ không quan tâm. Tại sao cậu cứ ép tớ mãi thế? Ngay từ đầu tớ đã bảo là không thể. Nhưng các cậu cứ cố kéo tớ vào. Cứ giờ hy vọng. Rồi bây giờ thì sao? Tớ còn tệ hơn cả trước. Cậu nghĩ chỉ cần một cuộc thi là có thể thay đổi mọi thứ sao? Bố tớ đã quyết định cuộc đời tớ từ lâu rồi. Vậy cậu muốn cứ thế mà bỏ cuộc sao? Vậy còn cậu? Cậu nghĩ tương lai của mình là gì? Cậu sẽ làm gì với âm nhạc? Cậu sống cả đời với thứ không ổn định nè. Tớ không biết.
Nhưng ít nhất tớ sẽ thử. Ít nhất tớ vẫn sẽ chơi nhạc chừng nào có thể. Tớ làm gì có cái quyền đó. Liệu có đáng không khi cậu vứt bỏ đam mê để đổi lấy một cuộc đời vô hồn? Quân, cậu ổn không? Nghe này, có chuyện này tớ nghĩ cậu cần biết. Linh, cậu ấy bị u não và khả năng cao là thính giác sẽ không còn ổn định như trước nữa. Tớ biết chuyện giữa hai cậu sáng nay, nhưng Quân à, Linh chưa bao giờ ép cậu. Cô ấy chỉ muốn giúp, vì cậu là người đầu tiên mà cô ấy tin rằng có thể bước tiếp trên con đường mà cô ấy không thể đi nữa. Thật sự thì Linh đã để ý cậu từ trước. Nhìn thấy cậu với nụ cười khi cầm trên tay tờ giấy đăng ký âm nhạc, cô ấy đã rất mong cậu có thể là thành viên tiếp theo của nhóm, muốn giúp đỡ và kết nối mọi người lại với nhau. Nhưng Quân, Linh luôn nghĩ rằng mình đang giúp cậu, nhưng có lẽ lần này chính cô ấy mới là người cần được giúp. Hãy qua studio nếu có thể nhé. Anh vẫn nói ra nhiều điều khi anh mang trời buông rơi, anh cho mình trong lòng suy nghĩ. Sẽ có ai bên anh khi trời đã tắt nắng, sẽ có ai bên anh giữa những ánh đèn khuya. Nếu những thanh âm kia chỉ toàn là cay đắng, tâm hồn anh sẽ lạnh tanh như chiếc lá phủ đầy sương. Khi mà anh cố gắng vừa lấy ước mơ, anh đã có nắm chắc những ý thơ. Nhìn về nơi cuối ngõ chẳng có ai chờ, bởi vì người thân cũng không hiểu được lời. Ở trong góc anh ngồi đánh guitar, sự hoài nghi đó là ở chính ta. Phải từ vơi lấy, phải từ giữ lấy niềm đam mê đó viết vào câu ca. Nhìn vào sâu nơi cuối cùng trái tim là thằng nhóc chỉ muốn được thoát ra. Chẳng một ai thấu, chỉ cần ai đó để ở bên nó để hiểu được nó. Nhớ mãi sau này cuộc sống anh không còn như trước, trái tim khô cằn anh vẫn mang theo nhiều vết xước. Có lẽ đó là tương lai anh đã được biết trước, liệu rằng lựa chọn này có đáng không? Nhớ mãi sau này cuộc sống anh không còn như trước, trái tim khô cằn anh vẫn mang theo nhiều vết xước. Có lẽ đó là tương lai anh đã được biết trước, thì chắc không biết phải sao nữa em ơi. Bố mong cho anh một cuộc sống hoàn hảo, điều đó anh biết. Bố luôn kỳ vọng ở anh và mong anh làm được những điều tuyệt. Anh có những đam mê và có những nhiệt huyết, nên sự hoàn hảo đó phải chấp nhận ta có thể quyết trong cuộc sống của những kẻ dị biệt. Anh rất biết ơn những lời đắng cay, biết rằng bố đã cô độc một mình phải nuôi cậu bé này. Cậu được ăn no, mặc ấm và khỏe mạnh, nhưng trái tim cậu bị héo, lạnh còng và mong manh. Bỗng nhiên nào bước tới phía anh nơi chỉ toàn mây đen, đem niềm tin vào nơi tận sâu bóng tối, đem niềm vui hòa tan vào trong những bối rối. Những câu ca như đã cứu anh một đời, mang tâm tư của anh tới nơi chân trời. Lê đôi chân anh chạy đuổi theo những giấc mơ, sẽ không cô đơn trong bài ca anh viết ra, bởi vì có em. Nếu như sau này cuộc sống anh không còn như trước, trái tim khô cằn anh vẫn mang theo nhiều vết xước. Có lẽ đó là tương lai anh đã được biết trước, liệu rằng lựa chọn này có đáng không? Nếu như sau này cuộc sống anh không còn như trước, trái tim vẫn rung khi anh ngân nga từng câu hát. Có lẽ đó là tương lai anh đã được biết trước, thì chắc chắn anh sẽ không hối hận đâu.